xe này. Để mở ở đây thì sao đó nó cứ trục chặt này, nó cứ hết điện đây này. Vâng. Xe nó bị làm sao? Sao nó Xe này bác mua lâu chưa? cũng mua được 2 năm rồi. Rồi cho bác cái xe sao tụi nó đây mà bác đạp cả đêm ý. Mà sao nó không vào điện. Đi được chỉ tí thôi không được đâu này. Hỏng cái đấy đi chưa? Thế bác xong vào đây để cháu sửa cho. Rồi đấy, bác xong rồi cháu sửa cho bác nhá. Bác để trong khoang cái đầu xe lại đây. Bác cứ để đây cháu sửa cho. Rồi giờ đến chiều xong nhá. Vâng.
có đang ở nhà không? Anh mang ra nhà em một bình ắc quy xe điện nhá. Loại mà 4 bình to ấy. Vâng, anh mang ra.